của anh Tín. Lan Thanh Tín biết nhau cũng vài năm rồi, nhưng mà có lẽ cái duyên là những cái bài nhạc của anh somehow nó hợp với giọng Hoàng Lan, và Hoàng Lan đã chọn hát nhạc của anh Tín trong rất nhiều lần giới thiệu sáng tác mới tại San Jose. Mời tất cả quý vị cùng nghe nhạc phẩm Trên Sợi Tình sáng tác của anh Tô Tín. Cảm đời hoa
giờ tập, chưa bao giờ tập giờ với nhau. Một người đến Việt Nam Cali, một người Bắc Cali và một người từ Việt Nam, và đây là lần hát